Ok, anh em đợi một tí nha, mình sẽ kể cho anh em nghe câu chuyện từ ô cửa thiền. Mùa thu lại về, con sông gợn đều như tiếng thở, mà nước yên bình không giữ nổi sóng dữ dội thét gào một nỗi niềm tranh trao. Dịu dàng khẽ khàng trôi theo thời gian xuôi về miền cửa lớn, bông lục bình tím cũng muốn đi du lịch trên khắp vùng đó đây. Em có hẹn với mùa thu không? Sao ngủ quên ở cô ở ô cửa chẳng nhớ. Thôi thức dậy đón nó bằng gió thu, hôn lên mái tóc xõa, để bay nhẹ nhẹ thả hương bỏ vào những hồn say mê. nghe hoàng nghe hoàng nghe hoàng nghe hàng cây